thời tiết này khó chịu thế nào. Mình cảm thấy hơi nặng này. Mình cũng hết rồi. Chắc là mình nghỉ mà không có làm chuyện. Em dậy rồi à? Ơi. Em dậy không chưa? Em dậy rồi hả? Em nói chưa? Hả? Con đi vào chưa cho em ăn nhé. Em ngoan thế này à? Em làm chơi nè. Ngoan thế. Em làm chơi một mình ở đây á? Ngoan thế này nhé.
nói nhé, em nói chưa? Các con sữa. Con đưa cho em nhé. Em nói kể ra được sữa nhỉ? Đây là sữa nhé. Mình gồng thế này. Anh làm được một lượng nhé. Hay là em lại lượn bác à? Lượn bác thì em ở đây một mình nhé. Thì cho em đi chân con lợn với bác á. Đấy. Mâm nữa nhé. Ăn nữa nhé. Ăn sữa nhỉ? Ăn sữa nhé. Ăn sữa một tí thôi. Ăn cho mau lớn chứ. Chạy ầm luôn nè. Vì bác là chân con lợn con gà nhé. Người bác làm chuồng lợn xong rồi đấy. Để tách con mẹ ra mấy đứa con mẹ để con cho hai bác cháu mình nuôi nè. Ngon nhá, chị nhé. Chặt đi nào. Anh no rồi. Các biết rồi. Ăn khoan thì thôi, ăn để vậy nha. Để người nha. Nhỏ lắm nhỉ. Các bạn gần hết rồi mà. Thời tiết này khó chịu quá đông rồi. Chắc là hôm nay bắt như thế này bắt ở nhà ném bông nó làm thì bạn thấy khó chịu không ạ? Không thấy khó chịu không? Em đến nhà rồi em bị chịu ăn chưa? Bắt cho em nằm xuống nhé. Đưa nằm xuống giường cho nhé. Em giỏi lắm đấy nhờ. Em ơi, em ngon lắm. Mẹ em không quấy cho các nhiều đâu.
làm cho nó buồn rồi nhé. Bây giờ thì nó phải đi làm nhé. Đi từ vào nhé. Con nói là con là này. Em nhìn cái gì đấy? Em đang nhìn cái gì ở đấy? Trên mái nhà của con gì á? Có cái gì ở đấy? Rồi. Có cái gì ở trên đấy mà em nhìn lên thế? Chưa muộn.
Trình ơi, Trình đi đâu này? Ở đây, Trình đi đâu? Lâu lắm rồi, bà không thấy rồi, bây giờ thì nó lớn một tí rồi, con dớ này, nhu nhu này, lâu lắm, bà không thấy rồi này, con lớn rồi này, lớn lắm rồi này. Lâu lắm rồi, không thấy Blue rồi. Cháu Trình đi đâu nhỉ? Cháu Trình ơi, cháu Trình à, muộn thế này cháu Trình muốn ngủ, em bé nó ngủ à? Đi đâu nhỉ? Cháu Trình đi ngủ. Em bé ngủ ngon lắm rồi. Nó thế này, cháu Trình cũng lát qua thế này, có khi nào ốm lắm, lâu thế nào, khi nào ốm lắm, lâu thế nào thì lát qua nghỉ. Chết lắm, có khi nào ốm lắm, không nào ngon thế này, có khi nào bị ốm đấy, chết hạt tốt, ốm mới được. Cháu thì làm việc nhiều quá thì ốm thế này đó.
quá, làm việc nhiều quá thì ốm cái này đó. Thấy cao quá nhưng mà Hôm nay trời nắng, nắng bán rau nhưng mà nắng em bé. Vâng, để phát này. Vâng, bà hộ thắng đỡ. Nắng ép bạn. có gì thì ốm quá thì nó ốm đó. Bà đã lên lâu chưa bà? Cháu không sao đâu bà, cháu chỉ thấy hơi mệt một chút thôi. Cháu thì cũng con trông chưa cũng tốt không. Cháu chưa bà, với lại cháu quê với trường hợp tay thì con lượng đại ra là xong cháu mệt quá thì cháu vào đây cháu nằm nghỉ như thế, cháu chưa ăn gì. Thế thì cháu đi về đây đó là lấy thuốc lấy nó lấy cái gì mà cho cháu ăn thì ăn xong rồi uống thuốc. Cháu chỉ cần nghỉ một tí là cháu khỏe thôi bà, Ừ. không cần ăn gì. Cháu cứ nằm đây nhé. Dạ vâng. Thế thích cháu nấu bát ra cháo trắng nhé. Cháu cũng cảm thấy là nhà mùi nhạt miệng ấy. Cháu cứ nấu cho cháu bát cháo trắng là được nhé. Cháu cũng nằm đây bà cũng nấu cho cháu. Vâng. Vâng, hộ cháu nhé. Ừ.
mình ơi ăn sao Đấy lại rồi. Đó, đấy lại rồi. Cháu nó xóa. nhưng chỉ cháu đợi mình Đó là bài có thì cháu không muốn bài nữa. cháu ăn Cháu thương quá là. cháu cũng ăn đi ăn mấy kể Bài đó. cháu đi ra thôn ăn ngon Ngon lắm mà. Cháu ăn được cái đấy ui ui đấy ngon lắm cái gì uống cái này ăn cấp này đây ăn cũng có ngon lắm nè ngon lắm mà. nhưng mà đi Cái gì thôi. Bà đang chơi với em nha. Đợi em chơi với bạn nhé. mình rồi đó ngon lắm cái cu à không thở trẻ lợn quá nè lợn quá thôi cho chị ăn đi Vâng. ăn cho khỏe nữa Vâng. Để thương vào ngon nhé. Kìa kìa bà ôi dồi ôi ngon lắm ngon thôi dễ thương lắm chị đúng không cái đỏ đỏ cái này đỏ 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 rồi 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 ai không khóc như nào cũng gọi làm thôi Phu hả Phu vui hả Phu vui cười cười nè nè rồi nè mẹ cũng đang thương quá nè